Có ai mà đi câu cá mà giống như tôi không các bạn? Chờ đợi cá ăn mà lấy lót mấy tàu lá chuối nè, nằm ngủ vậy nè. Cảm giác nằm trong rừng đã, không khí rất là tốt nha các bạn. Dính dính cái bự quá các bạn ơi, nó mắn rồi. Rồi. Đã quá. Cái tay chà bá luôn. Gịch cái bút cằn luôn các bạn ơi. Quá trời, cái chơi bạch chà bá luôn. Trời ơi, bật nhạc luôn đây trời. Quá bự rồi. Bệnh cái là nó bệnh cái là múc cằn luôn. Trời ơi, nó ăn sâu quá rồi, nuốt lử luôn các bạn ơi. Đã quá. Phải không? Con này cũng phải 3 lạng á. Bự lắm. Trên 3 lạng đó các bạn. Ở đà. Quá trời luôn rồi, vô mánh rồi. Nãy được con cá rô với con cá lóc, bây giờ con cá chê nữa là ok rồi. Quá ngon, con này bự lắm, nuốt lử rồi trời ơi. Chết. Cái này mới khó lấy ra nè. Đừng chảy nữa. Quá đã. Thôi cho nó vô thùng thôi. Gỡ nó cho nó vô thùng các bạn ơi. Coi nhiêu đủ rồi. Để hồi nó chết nữa.